Này, mỹ nữ. Này mỹ nữ, cô sao vậy? Diễm Phúc thì không có, lại còn đến ăn vạ nữa chứ. Còn ngây ra đó làm gì? Gọi xe cấp cứu. Không được. Ấn đường của cô ấy đang đen lại, hai mắt tím tái. Đây là triệu chứng trúng độc. Nếu di chuyển bây giờ, cô ấy sẽ đột tử mất. Lưu manh, ngươi không muốn mất mạng thì ngồi yên. Cảm ơn thần y đã cứu mạng tôi. Người thật sự biết chữa bệnh cứu người sao? Chẳng lẽ người thật sự là đồ đệ của y thần đại nhân? Ngươi đừng nói bừa. Hơn nữa, tôi cũng đâu có cứu cô. Tôi chỉ là giúp cô thông khí thôi. Với lại trời nóng như thế này, lần sau đừng mặc đồ bó sát như vậy. Thôi, ta làm rồi. Tôi đi trước nhé. Diêu Thanh Hoan, Thiên Kim Diêu gia. Diêu Thanh Hoan, Diêu gia Trung Châu, bái kiến Tiêu thần y. Diêu gia Trung Châu bái kiến Tiêu thần y. Diêu gia Trung Châu, quả không hổ danh là đệ nhất gia tộc Long Quốc. Ta ở đây ẩn danh đã 3 năm, vẫn không thể che giấu thân phận của ta. Tiêu thần y, ông nội tôi bệnh nặng, tìm thầy hay thuốc đều vô phương. Ngài với tuyệt kỹ quỷ môn thập tam châm, thiên hạ vô song, chỉ có ngài mới cứu được ông tôi. Diêu gia nguyện ý trả chục tỷ tiền khám, xin ngài ra tay. Cung kính mời Tiêu thần y xuất sơn. Trăm nét hiếu đứng đầu. Số tiền khám chục tỷ tầm thường này sao có thể khiến ta từ bỏ 3 năm giữ đạo hiếu này chứ? Huống chi là chút tiền này, cho dù ngươi dâng cả Diêu gia các ngươi, ta cũng không để vào mắt. Trừ gia sản vạn tỷ của Diêu gia thuộc về Tiêu thần y gia, ta, Diêu Thanh Hoan ta cũng nguyện ý lấy thân báo đáp. Lấy thân báo đáp sao? Không, ta có vợ rồi, ta đã kết hôn. Tiêu thần y, ngài là thần y có y thuật thông thiên. Diêu Thanh Hoan ta nguyện làm hồng nhan tri kỷ, hữu danh vô thực. Hồng nhan tri kỷ, còn hữu danh vô thực nữa. Với ta vẫn luôn băng thanh ngọc khiết, thủ thân như ngọc. Nhưng ta thật sự có di huấn của sư phụ, trong vòng 3 năm không được hành y. Vậy phải làm sao bây giờ? Tiêu thần y, ngài muốn thế nào mới chịu ra tay cứu ông ta? 7 ngày sau. 7 ngày sau là mãn hạn 3 năm. Đến lúc đó có thể cứu ông ngươi. Tốt quá, vô công bất thụ lộc. Đợi ta chữa khỏi bệnh cho ông ngươi, rồi nhận tiền cũng không muộn. Vậy cũng được. Lệnh bài, đây là lệnh bài Diêu gia. Tiêu thần y, lỡ như ngài gặp phải rắc rối gì, xuất trình lệnh bài này nhất định có thể giải quyết. Tiêu thần y, anh mau xem giúp tôi, ông tôi thế nào rồi? Tôi muốn xem thử, cậu ta có thể nhìn ra được gì? Mạch máu bị tắc. Ông của cô, 4 động mạch đều bị tắc. Hơn nữa ông ấy tuổi đã cao, phẫu thuật thay tim e là khó xoay chuyển. Cậu chỉ nhìn thôi mà biết được Diêu gia chủ bị tắc 4 động mạch lớn. Thằng nhóc này có phải đang khoác lác không? Tiêu thần y, anh có cách nào cứu ông tôi không? Diêu tiểu thư đừng vội, Tây y không chữa được, nhưng Trung y châm cứu thì có thể. Nếu tôi ra tay, cho ông cô sống thêm 10 năm, không thành vấn đề. 10 năm? Thằng nhóc này nói năng bừa bãi. 10 năm mà cậu cũng dám nói? Đúng vậy, danh y cả nước đều nói cha tôi không sống quá 7 ngày, cậu lại dám nói sống 10 năm. Cậu bốc phét cũng phải có giới hạn chứ. Cậu nghĩ mình là cái thá gì? Vị này chính là quốc y mà ngài mời đến. Người hãy giữ tôn trọng cho ta.
đây chính là vị tuyệt thế quốc y mà ta bỏ ra 50 triệu mời đến. Phó Vạn Sơn, Phó lão, thằng nhóc con miệng còn hôi sữa, dám ở trước mặt Phó lão múa rìu qua mắt thợ. Phó lão, đã từng nghe qua, biết là Phó lão, sao còn không mau quỳ xuống hành lễ? Thầy thuốc trung y các ngươi chẳng phải rất coi trọng bối phận sư thừa hay sao? Đạo trung y biến hóa khôn lường. Vị tiểu huynh đệ này tuy trẻ tuổi, nhưng cũng không nhất định là y thuật kém cỏi. Phó lão nói đúng lắm. Quả nhiên Phó lão vẫn là người độ lượng, không giống như kẻ nào đó. Lão phu nghiên cứu châm cứu trung y đã 50 năm rồi, càng học vấn uyên thâm, càng cảm thấy thuật châm cứu khó như lên trời. Khó, quá khó. Phó lão có thần châm thuật trong tay mà vẫn khiêm tốn như vậy, đây mới là nhân tài khó tìm. Hồi thiên thần châm, châm pháp này chỉ miễn cưỡng nhập lưu, nhưng bệnh của gia chủ Diêu gia hắn trị không khỏi. Câm miệng, tên lừa đảo ngươi, dám nói hồi thiên thần châm của Phó lão không được. Xem ra ngươi vẫn chưa biết danh tiếng của Phó lão. 50 năm trước, Phó lão chính là thiên tài của giới trung y. Bái sư dưới trướng quốc y thánh thủ, là đời thứ 19 truyền nhân của quốc y thánh thủ. 30 năm trước, thành chủ Trung Châu mắc bệnh nặng, không ai chữa được, ông ấy chữa được. 10 năm trước, Phó lão biên soạn quốc y châm cứu đại toàn, tất cả các trường đại học trung y đều coi là sách giáo khoa, là quyển sách gối đầu giường của mỗi người học trung y. Cách đây không lâu, quốc chủ Long Quốc cũng mời Phó lão đến khám bệnh. Chuyện này ai ai cũng biết, không ai là không hay. Phó lão vậy mà đã từng khám bệnh cho quốc chủ. Phó lão, ngài thật sự quá lợi hại. Những điều này đều là hư danh. Thầy thuốc như cha mẹ, có thể chữa khỏi bệnh cho người bệnh, là tâm nguyện lớn nhất của người làm thầy thuốc như chúng ta. Thái độ của Phó lão thật là cương quyết. Ngài làm đúng lắm, nhưng những gì ta nói cũng đúng. Hồi thiên thần châm này chính là trị không khỏi bệnh của gia chủ Diêu gia, cho nên hồi thiên thần châm chỉ miễn cưỡng nhập lưu, chắc là ở tầm hạ cửu lưu ấy. Nhóc con, ngươi dám nói hồi thiên châm là hạ cửu lưu? Ngươi là môn hạ của ai, dám ở trước mặt ta nói hồi thiên châm là hạ cửu lưu? Ai cho ngươi lá gan lớn như vậy? Ta vẫn là không nói thì hơn. Ta sợ dọa đến ngài. Câm miệng, thứ không biết trên dưới. Dám nói nhăng nói cuội nữa thì đừng trách ta gọi hắc y nhân kéo ngươi ra ngoài, đánh gãy chân ngươi. Tiêu thần y, anh bớt nói lại một chút đi. Vừa rồi Phó lão nói thuật châm cứu này khó như lên trời. Tại sao tôi lại thấy rất đơn giản? Có phải thiên phú của ông có hạn không? Vô liêm sỉ, là thiên phú của ta không đủ sao? Ngươi biết thuật châm cứu gì? Vô cực châm hay diệu huyền châm? Cả hai loại ta đều không biết. Thật nực cười, ếch ngồi đáy giếng. Ngươi đã thấy được trời cao đất rộng bao nhiêu, ngươi còn xứng nói chuyện châm cứu với ta sao? Ta là người thật thà, nói thật lòng. Ta không biết chính là không biết. Lộ nguyên hình rồi chứ gì. Cả hai đại thần châm chi thuật cũng không biết đến, còn ở đây giả vờ với ta. Diêu Thanh Hoan, ngươi tìm diễn viên quần chúng ở đâu ra vậy? Diễn xuất kém cỏi như thế. Nhị thúc, con nào có tìm diễn viên gì đâu. Hắn thật sự là Tiêu thần y. Ta chỉ nói là ta không biết châm, chứ ta đâu nói là ta không biết đến. Loại châm pháp hạ cửu lưu, hạ bát lưu này ta thật sự không biết đấy. Trò hay này cũng nên kết thúc rồi. Họ Tiêu kia, Diêu Thanh Hoan cho người bao nhiêu tiền? Ta cho người gấp đôi. Mau cút khỏi đây. Cái tên hề nhà ngươi, ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa. Diêu tiểu thư mời ta đến, dâng hết toàn bộ tài sản của Diêu gia bằng cả hai tay. Cái gì? Diêu Thanh Hoan, ngươi lại đem toàn bộ tài sản của Diêu gia dâng bằng cả hai tay? Phải, toàn bộ tài sản của Diêu gia cũng không bằng mạng sống của ông nội. Diêu tiểu thư,
Bây giờ còn cần tôi ra tay không? Nếu anh thật sự có thể kéo dài tuổi thọ của ông nội tôi thêm 10 năm, tôi nhất định dâng lên tất cả. Siêu tiểu thư, cô tình nguyện tin hắn, cũng không tin truyền nhân thứ 19 của quốc y thánh thủ. Tiểu tử, ngươi nói ngươi hiểu châm cứu. Vậy ta hỏi ngươi, phương pháp châm cứu cho chứng nhồi máu cơ tim cần kim bạc bao nhiêu mm? Kim bạc đâm vào cần sâu bao nhiêu? Dùng phương pháp vặn xoay hay nâng lên hạ xuống? Thằng nhãi nhà ngươi, làm chắt của ta cũng không đủ tư cách. Ngươi dám ở đây cuồng ngôn như vậy? Lão phu xuất thân từ một gia đình y học cổ truyền. 5 tuổi đã lấy dược liệu làm đồ chơi. 10 tuổi đã bái sư học nghệ với quốc y thánh thủ. Châm cứu 50 năm, cứu sống vô số người. Lão phu hành tẩu thiên hạ, đi đến đâu người ta cũng kính ta như thần. Thế nhưng tên tiểu tử hỗn xược như ngươi đã làm được những gì? Y học cổ truyền ta rất coi trọng sư thừa bối phận. Xét về tuổi tác và bối phận, ta làm tổ tông của ngươi cũng được. Tên tiểu tử không biết điều nhà ngươi, thật là đại nghịch bất đạo. Vậy thì sao? Ngươi làm lão phu tức quá. Đừng giận, ngài tuổi cao sức yếu rồi, giận dữ không tốt cho sức khỏe. Tiêu Thần Y, anh đừng chọc giận phó lão nữa. Được rồi, ta không chọc giận ngươi nữa. Ta cho ngươi xem thứ hay, để ngươi xem thử đỉnh cấp châm pháp là như thế nào. Được, tôi ngồi đây xem. Nhóc này, ta thật muốn xem thử cái ngươi nói có lợi hại như ngươi làm không. Mặt da này của ta đang chờ tiểu bối ngươi đến vả mặt đấy. Ta không muốn vả mặt ngươi, nhưng ngươi cứ đưa mặt ra, ta biết làm sao được. Họ Tiêu, trước khi ngươi ra tay, ta có một yêu cầu nho nhỏ muốn nói với ngươi. Ta nói cho ngươi biết, người nằm ở đây chính là môn chủ Diêu gia chúng ta, thân sinh phụ thân của ta. Nếu ngươi chữa trị khiến ông ấy mất mạng, hoặc không chữa khỏi, ta có thể cam đoan với ngươi, ngươi tuyệt đối không thể sống mà bước ra khỏi cửa này. Nhị thúc, sao có thể dọa người ta như vậy chứ? Không sao, tôi xem hắn như đánh rắm. Chỉ cần tôi xuống một châm, các người sẽ rõ. Đây là kim gì vậy? Kim quang này thật chói mắt. Đây là quỷ môn thập tam châm. Phó lão, cái gì cơ? Đây là quỷ môn thập tam châm. Quỷ môn thập tam châm là bí kíp độc môn, chỉ có môn chủ y thánh ta mới có. Đây là thuật châm cứu đỉnh cao nhất, có công năng thần kỳ cải tử hoàn sinh. Môn hạ quốc y thánh thủ đời thứ 19 truyền nhân Phó Vạn Sơn bái kiến môn chủ đại nhân. Môn chủ? Tiêu Thần Y lại là môn chủ của quốc y thánh. Hắn còn trẻ như vậy. Phó lão, ông không nhầm chứ? Hắn là môn chủ sao? Tuyệt đối không sai. Lão phu tưởng cả đời này cũng không được thấy thứ đã thất truyền, quỷ môn thập tam châm nữa. Không ngờ hôm nay lại được nhìn thấy. Ta dù có ra đi cũng có thể nhắm mắt. Môn chủ đại nhân, vừa rồi thuộc hạ nhiều lần mạo phạm, mong môn chủ đại nhân lượng thứ. Đứng dậy đi, không biết thì không có tội. Huống hồ ngươi cũng coi như là người trong môn hạ của ta. Ngươi đã nhận ra, vậy ta không giấu ngươi nữa. Ta chính là quốc y thánh thủ, môn chủ đời thứ 17. Vạn Sơn bái kiến sư tổ. Vạn Sơn đáng ngàn tội. Đã nói ta không trách ngươi rồi. Ta vừa mới chữa bệnh cho Diêu gia gia chủ, phải dốc toàn lực. Vâng. Thật không ngờ Phó lão lại là đồ tôn của Tiêu Thần Y. Ta đang ở đâu vậy? Cha ơi, cha cuối cùng cũng tỉnh rồi. Ông ơi, hay là ông ngồi dậy đi đã.
Thanh Hoan, đây là chuyện gì vậy? Ông ơi, người bị bệnh nặng. May nhờ Tiêu Thần Y ra tay cứu giúp, ngài mới chuyển nguy thành an. Tiêu Thần Y, đa tạ ơn ngài đã cứu mạng. Phụ thân, vì cứu tính mạng của người, Diêu Thanh Hoan đem toàn bộ gia sản đều tặng cho Tiêu Thần Y. Diêu Hạ, hỗn xược, sao lại nói chuyện với sư tổ ta như vậy? Sư tổ ta, quỷ môn thập tam châm trong tay. Diêu gia các ngươi, đệ nhất đại gia tộc toàn quốc, lại có là gì? Người mất mạng rồi, quyền lực dù lớn đến đâu, có nhiều tiền đến mấy, người có thể hưởng thụ được sao? Diêu gia tiểu thư quả thực có đáp ứng, sẽ cho ta toàn bộ tài sản. Nhưng ta không nói là ta muốn. Sản nghiệp lớn như vậy, ta không có tâm tư quản. Diêu gia này, vẫn là tự các người quản đi. Tiêu Thần Y, vị lão giả này nói đúng. Dù có nhiều tiền đến đâu, quyền lực dù lớn đến mấy, không có mạng sống, tất cả đều là phù du. Hoa trong gương, trăng dưới nước thôi. Tiền có thể từ từ kiếm, nhưng mạng chỉ có một. Tiêu Thần Y, ngài cứu ta một mạng, đại ân đại đức này, sao có thể dùng tiền để cân đo đong đếm? Có câu nói này của Diêu gia chủ là đủ rồi. Bệnh của ông đã gần khỏi rồi, tôi kê thêm vài thang thuốc, ông uống hết sẽ khỏi hẳn. Tôi có thể cho ngươi sống thêm 10 năm nữa. Diêm Vương cũng không mang ông đi được, ta nói đấy. Hôm nay là ta mời khách, đây là phòng riêng ta đặt, ngươi cút ra ngoài cho ta. Ta không cút. Ngươi còn dám ở lại đây? Có gan đấy. Đúng, ta có gan. Đồ bám váy, cút ra ngoài cho ta. Dám đối đầu với ta sao? Ngươi có biết lão tử là ai không hả? Ngươi đáng ghét, thả ta ra. Gọi người, gọi tổng giám đốc hộp đêm hoàng gia tới đây mau. Lão tử muốn đánh cho mẹ hắn nhận không ra. Dám đối đầu với Trương thiếu gia. Đi, chúng ta đi gọi người. Ngạo Thiên, hay là chúng ta đi trước đi. Đừng vội, xin lỗi xong rồi đi. Trương gia rất có thế lực, hắn chắc chắn quen biết người của hộp đêm hoàng gia. Không đi nữa thì chúng ta sẽ chịu thiệt đấy. Trùng hợp ghê. Ta cũng quen. Ngươi đừng có ở đây khoác lác nữa. Quản lý Lưu, mau cứu tôi với. Chuyện gì vậy, tiểu tử? Mau thả Trương thiếu gia chúng tôi ra. Thả hắn ra rất đơn giản, bảo hắn xin lỗi, đánh nhử tử hắn, ném hắn ra đường. Ngươi mà không buông tay thì đừng trách ta không khách khí. Quản lý Lưu phải không? Lão bản đứng sau hộp đêm hoàng gia này là Diêu gia phải không? Ngươi quen biết lão bản của chúng tôi. Theo ta được biết, tất cả doanh nghiệp của Diêu gia ở Trung Châu hôm nay đều đổi chủ rồi. Ngươi cũng biết chuyện này sao? Ta cũng mới biết tin hôm nay thôi. Gọi điện cho Diêu gia, nói với họ ta tên là Tiêu Ngạo Thiên. Alo, lão tổng. Vâng. Hiện giờ có một người đàn ông, hắn nói hắn tên là Tiêu Ngạo Thiên. Hắn có lệnh bài. Vâng, tôi biết rồi. Dám đắc tội với khách quý của hộp đêm hoàng gia chúng tôi, đánh cho ta. Cho ngươi không thành thật. Không thành thật này, dám gây chuyện này. Quản lý Lưu, ông nhầm rồi. Ta bảo ngươi đánh hắn, chứ không phải đánh tôi. Không sai, là đánh người đó. Vị Tiêu Ngạo Thiên tiên sinh này là vị khách quý nhất của hộp đêm hoàng gia chúng tôi. Ngươi đã mạo phạm khách quý, không đánh ngươi thì đánh ai? Xin các người đừng đánh Trương thiếu gia nữa. Xin lỗi Tiêu tiên sinh ngay, nếu không ta sẽ đánh ngươi bỏ mạng tại đây. Đứng dậy. Tiêu tiên sinh, tôi sai rồi. Là tôi có mắt như mù, là tôi mắt chó xem thường người khác. Xin đừng đánh nữa. Xin các vị đại nhân đại lượng tha cho cái mạng chó của tôi. Tiêu Ngạo Thiên rốt cuộc là nhân vật nào vậy? Vì bọn họ đã xin lỗi rồi, chuyện này cứ tạm thôi đi. Dù sao gây ra án mạng ở đây cũng không hay lắm. Vâng, đều nghe theo Tiêu tiên sinh. Nhưng mà tôi nhìn thấy bọn họ là tôi thấy phiền. Ném bọn họ ra ngoài. Đi. Thạch Cầu. Thạch Cầu. Tiêu tiên sinh, xử lý người phụ nữ này thế nào?
Cái miệng của người phụ nữ này tôi không thích lắm. Tát cô ta 10 cái bạt tai. Tiêu tiên sinh, hai tên khốn này đã đụng chạm đến anh. Lão tổng của chúng tôi vô cùng xin lỗi, chỉ là mấy đứa mù mắt thôi. Đi thôi, chúng ta về. Đậu xanh nhà nó, thằng nghèo khốn kiếp. Lão tử không xử mày, thể không làm người. Alo, có phải Nghiêm thiếu không? Tôi là Trương gia Trung Châu. Trương Hách, tôi biết cậu muốn thâu tóm tập đoàn Sở Thị. Có hứng thú hợp tác không? Cùng nhau triệt hạ tập đoàn Sở Thị. Ngạo Thiên, sao anh phát hiện ra Tiêu Bảo Nhi vu oan cho anh? Vợ anh quả nhiên thông minh tuyệt đỉnh, cái gì cũng biết. Bớt khéo mồm khéo miệng đi. Nói mau, sao anh phát hiện ra Trương Hách sai khiến Tiêu Bảo Nhi hãm hại anh sao? Trương Hách vốn đã có ý đồ với em rồi. Ngay lúc anh bước vào phòng, anh đã cảm thấy Tiêu Bảo Nhi và hắn lén lút. Bọn họ chắc chắn đang mưu tính điều gì đó. Chỉ là anh không ngờ bọn họ lại ngu ngốc đến vậy, dùng cách này để hãm hại anh. Khoảnh khắc bọn họ bỏ chiếc vòng vào túi anh đã cảm nhận được rồi. Hay là tối nay anh ở lại với em nhé. Thật sao? Tất nhiên là thật. 3 năm kết hôn, em còn chưa cho anh chạm vào em. Nhưng dạo này Sở Thị bị Nghiêm gia thâu tóm, em luôn ngủ không ngon. Ngủ rồi cũng toàn gặp ác mộng. Em thật sự rất sợ. Vậy nên anh ở lại với em nhé. Mặc dù chuyện này anh vẫn luôn muốn, nhưng hơi đột ngột. Anh vẫn chưa chuẩn bị tâm lý. Anh cần chuẩn bị tâm lý gì chứ? Vậy anh có muốn ở lại không? Đây thật sự là... Chẳng lẽ anh không muốn? Muốn. Vậy còn chờ gì nữa? Tối nay anh không biết tương lai. Alo Thanh Hoan, chồng, mọi việc đều diễn ra theo kế hoạch của anh. Phản ứng của Nghiêm gia đúng như anh tính toán. Anh thật lợi hại đó chồng. Bây giờ thoát xác, chim sẻ rình mồi. Tôi muốn xem thử Nghiêm Hạo hắn đến lúc sắp lên đường có còn lợi hại như vậy không? Lão công, đây là khu vực sầm uất nhất toàn Trung Châu. Em ở đây mua cho anh một tòa nhà văn phòng. Sau này anh có thể làm việc ở đây. Quá tốt rồi. Thế nào, thích không? Thanh Hoan, dạo này tôi thấy hình như trước đây tôi đã nghĩ sai rồi. Lão công, anh nghĩ sai điều gì vậy? Trước đây tôi luôn nghĩ rằng cuộc sống nên tùy hứng một chút, nhạt nhòa một chút, ăn phận thủ thường một chút. Lão công, anh đâu có nghĩ sai. Đời người có mấy chục năm, không nhất thiết phải giàu sang phú quý. Bình yên đạm bạc, thế này chẳng phải cũng tốt sao? Trước đây tôi luôn nghĩ rằng chỉ cần nấu 2 món ngon là có thể dỗ dành vợ vui. Nhưng giờ tôi không nghĩ vậy nữa. Tôi thấy đàn ông nên là chỗ dựa, che chở cho phụ nữ. Trách nhiệm lớn nhất của đàn ông là không để phụ nữ phải khóc, không để phụ nữ phải buồn, không để phụ nữ phải một mình đối mặt với khó khăn. Lão công, cả hai điều anh nghĩ đều không sai. Trước đây là anh không để ý đến hư danh phù phiếm, nhưng anh là môn chủ của quốc ý thánh thủ. Anh chỉ cần hạ lệnh, những kẻ lắm tiền nhiều của kia đều sẽ phục phục dưới chân anh. Chỉ cầu anh liếc nhìn bọn họ một cái. Bởi vì trên thế gian này, thứ quan trọng nhất vẫn là sinh mệnh, không phải kim tiền. Bọn họ có thể nắm giữ quyền thế, còn anh lại có thể nắm giữ sinh tử. Cô nói đúng, tôi không thể giống như trước đây nữa. Bởi vì trên thế gian này luôn có kẻ muốn đưa mặt tới trước mặt cô, để cô hung hăng tát cho một cái. Nói đến đây, em lại đặc biệt muốn xem Nghiêm Hạo và Trương Hách kia. Cái bộ mặt của hai tên đó, nghĩ thôi cũng thấy buồn cười. Thanh Hoan, cô chuẩn bị xong chưa? Thanh Hoan đã chuẩn bị xong từ lâu rồi. Anh chuẩn bị khi nào? Để em làm nữ nhân của anh.
Tôi đang hỏi cô, buổi đấu giá chuẩn bị xong chưa? Anh nói là chuyện này sao? Em tưởng anh nói chuyện kia chứ. Chuyện nhỏ này, anh tùy tiện xử lý là được rồi. Cô có thể đừng suốt ngày cứ nghĩ đến chuyện đó không hả? Cô có thể đứng đắn một chút không? Em chỗ nào không đứng đắn? Em trước mặt người khác đều rất đứng đắn. Còn không phải tại anh. Tôi đâu phải thịt đường tăng, ăn vào là có thể trường sinh bất lão. Sao em biết được ăn vào có trường sinh bất lão hay không? Em còn chưa ăn thử mà. Biết đâu lại có thể trẻ mãi không già, dưỡng nhan làm đẹp. Cô đây là hổ lang. Trong mắt cô, tôi chính là nhân sâm quả phải không? Lão công, vậy hay là em ăn anh luôn bây giờ nhé. Cô có thể đừng có sờ soạng lung tung được không? Cô là đại tiểu thư Diêu gia, là thiên kim của tập đoàn Diêu thị. Cô đứng đắn một chút đi. Em là đại tiểu thư Diêu thị, nhưng em cũng là vợ của anh mà, là tiểu nữ nhân bên cạnh anh. Trước đó anh nói đàn ông phải che gió che mưa cho vợ. Bây giờ thật sự quá cảm động. Thanh Hoan cảm thấy quyết định lớn nhất cuộc đời em chính là giao phó bản thân cho anh. Dừng lại đi. Cô không phải đã chuẩn bị cho tôi bộ y phục cho buổi đấu giá sao? Đúng, y phục. Đàn ông của Diêu Thanh Hoan này nhất định phải xuất hiện thật long trọng. Anh xem, thấy thế nào? Thích không? Vậy thì anh mau thay đi. Cô, anh làm sao vậy? Đàn ông của em thay quần áo, em còn phải ra ngoài sao? Tôi chưa từng thay đồ như vậy. Tôi ngại lắm. Không phải chứ? Anh chưa từng thay đồ trước mặt tỷ tỷ Sở Ly Ca. Nói ra thì hơi mất mặt, nhưng mà 3 năm nay cô ấy cứ ghét bỏ tôi. Cô muốn nói gì? Anh đúng là một quả nhân sâm chưa bị ăn. Cô là con gái con đứa, lại nói mấy lời hổ báo cáo trồn này. Cô không thấy ngại hả? Tại sao em phải đỏ mặt? Em nói chuyện phòng the với chồng em, cớ gì em phải đỏ mặt? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó. Được, chưa dùng là vậy đó. Em hiểu rồi. Vậy bây giờ anh vẫn còn là một nhỏ tiếng thôi. Vậy thì sao? Cả tòa nhà này đều là của anh, người khác cũng không nghe thấy. Được rồi, tôi thay đồ, cô ra ngoài đi. Tại sao em phải ra ngoài? Em nhìn chồng em thay đồ, có gì sai sao? Bà cô của tôi ơi, tôi cầu xin cô ra ngoài đi. Nếu tỷ tỷ không muốn thì em muốn. Nếu như anh muốn cứ đến tìm em nhé. Đi đi, mau ra kia đi. Toàn là hàng hiệu. Thanh Hoan thật chu đáo. Chồng, anh thay đồ xong chưa? Thay xong rồi, vào đi. Chồng, anh mặc bộ đồ này đẹp trai quá, thật là ngầu bá cháy. Có đẹp trai đến vậy không? Đường đường một nữ tổng tài như cô cũng biết dỗ dành người khác đấy. Anh thật sự rất đẹp trai mà. Em sẽ không nói dối để dỗ dành anh đâu. Nếu anh muốn, em cũng có thể dỗ dành anh. Cô có thể đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đắm đuối như vậy được không? Tôi không tiêu nổi. Vậy nếu đã như thế, chi bằng anh. Có người. Ai? Tiêu Thần Y. Tiêu Thần Y có đó không? Có, vào đi. Tiêu Thần Y. Thanh Hoan cũng ở đây sao? Nhị thúc, thúc đến thật đúng lúc. Tiêu Thần Y, tôi không ngờ Thanh Hoan cũng ở đây. Xin lỗi, làm phiền rồi. Hay là tôi ra ngoài trước? Thôi, đã đến rồi. Có chuyện gì? Tiêu Thần Y, bây giờ tôi
Có chuyện muốn làm phiền anh một chút. Đừng. Có chuyện gì thì cứ nói. Con nhỏ hồ điệp kia đã lây cho tôi rồi, khiến tôi phải đi bệnh viện khám mấy lần. Kết quả là cứ tái phát. Đau muốn lấy mạng luôn. Ai lây cho ai còn chưa chắc đâu. Nhị thúc, bây giờ thúc cũng không biết giữ mình gì cả. Cứ ve vãn ong bướm bên ngoài, trêu hoa ghẹo nguyệt. Bây giờ còn dính bệnh này. Sau này đừng ngồi chung chỗ với con. Cái này con thật là... Dừng lại. Cũng đừng nói với ông ngồi một chỗ. Khoan hãng quản. Việc ngồi ở đâu gì đó đi. Trước tiên hãy cầu xin Tiêu Thần Y chữa cái bệnh khốn nạn này của tôi cho dứt điểm đi. Tôi khó chịu quá đi mất. Nhị thúc, chồng con khám bệnh rất đắt. Thúc có tiền trả không? Bao nhiêu tiền cũng có. Chỉ cần Tiêu Thần Y có thể trị dứt điểm bệnh này cho thúc. Tốn bao nhiêu tiền thúc cũng bằng lòng. Thanh Hoan, sao con gọi Tiêu Thần Y là chồng vậy? Người đau quá nghe nhầm rồi. Con thích, con bằng lòng. Con muốn làm vợ anh ấy. Nhị thúc, thúc có ý kiến gì? Ngươi đừng có nghe nàng nói bậy. Ta thật sự có vợ rồi. Hơn nữa, ta không thể nào cưới cô ta. Chuyện nhỏ thôi mà. Tiêu Thần Y, tuy rằng ngài có vợ, cứ để Thanh Hoan làm hồng nhan tri kỷ của ngài. Ngươi nói cái gì? Cô ta là cháu gái người đó. Cháu gái thì sao? Như Tiêu Thần Y, trẻ tuổi tài cao như vậy, y thuật thần thông như thế, Thanh Hoan theo ngài, đó là phúc 8 đời mới tu được đó. Ngươi nói có còn là tiếng người không vậy? Tiêu Thần Y, chúng ta đều là đàn ông cả. Thanh Hoan có gì không tiện nói. Để ta nói. Ngài là môn chủ của quốc y thánh thủ. Thời xưa chính là thành chủ. Y thuật của ngài là trình độ ngự y. Xưa nay hoàng đế đều tam cung lục viện, bách quan tam thê tứ thiếp. Ngài đường đường nhất phẩm quan, xuân sắc khắp vườn, chẳng phải quá đỗi bình thường sao? Nhảm nhí. Chồng ơi, anh xem, nhị thúc em cũng nói vậy rồi. Tiêu Thần Y, ngài đừng có gì áy náy. Về chuyện của Thanh Hoan và ngài, ta giơ cả hai tay hai chân ủng hộ đó. Nhị thúc, con thấy thúc có tốt bụng như vậy đâu. Thúc bất quá chỉ muốn con theo Tiêu Thần Y rồi. Sau này có bệnh gì là có thể trực tiếp tìm chàng thôi. Nói bậy, thúc thật lòng khâm phục y thuật của Tiêu Thần Y. Người trên đời tất bật đều vì lợi ích mà đến. Người trên đời tất bật đều vì lợi ích mà đi. Diêu Hạ, ngươi không cần nói nữa, ta chữa bệnh cho ngươi là được rồi. Vậy thì tốt quá. Ta cảm ơn Tiêu Thần Y. Cô ra ngoài trước đi. Được rồi chồng yêu, em ra ngoài trước đây. Lát nữa chúng ta cùng đi phiên đấu giá Chí Tôn. Được. Cởi quần ra. Tiêu Thần Y, ngài châm cứu cẩn thận nhé. Tôi sợ đau. Tiêu Thần Y, ngài thật sự quá thần kỳ. Chỉ với thủ thuật quỷ môn thập tam châm, ngay cả bệnh viện của tôi cũng bó tay, mà ngài chữa khỏi trong nháy mắt. Thần kỳ quá. Thôi được rồi, đừng nịnh nữa. Uống thuốc đúng giờ, giữ gìn thân thể, đừng có lánh pháng bên ngoài. Vâng, Tiêu Thần Y dạy phải. Diệu mẫu tôi sau này nhất định sẽ cải tà quy chính, làm lại cuộc đời. Ngươi nói vậy, tự ngươi có tin không? Tiêu Thần Y, đàn ông với nhau cả, ngài hiểu mà. Nhị thúc, bệnh của thúc khỏi rồi. Tiêu Thần Y ra tay. Làm sao mà không khỏi được chứ? Nhị thúc của con bây giờ khỏe như con trâu ấy. Vậy nếu không còn việc gì nữa thì thúc ra ngoài trước nhé. Con muốn nói chuyện riêng với Tiêu Ngạo Thiên. Được. Tôi không làm phiền thế giới riêng của Tiêu Thần Y và Thanh Hoan nữa. Uống thuốc đi. Sao lần này không gọi tôi là chồng nữa? Em còn
Có thể gọi anh là chồng sao? Tôi không muốn làm tổn thương cô. Bây giờ tôi thật sự đã có vợ rồi. Em biết. Vừa rồi ở văn phòng anh cũng đã nói rồi. Anh sẽ không cưới em. Em biết. Em không nên thích anh, cũng không nên đeo bám anh. Những điều này em đều biết. Nhưng em không thể khống chế bản thân mình. Vì vậy nên em mới bất chấp như thế. Mặt dày đeo bám anh, còn trơ trẽn gọi anh là chồng. Đừng nói vậy. Tôi thật sự không biết phải an ủi cô thế nào nữa. Thật ra em rất ngưỡng mộ tỷ tỷ Sở Ly Ca, có thể đường đường chính chính ở bên anh, trở thành người phụ nữ chân chính trong lòng anh. Cô nói vậy làm tôi cũng thấy buồn theo. Xin lỗi, là tôi đã làm tổn thương cô. Anh không làm tổn thương em. Anh đã cứu ông nội em. Em nên cảm kích anh mới phải. Chính vì tôi cứu ông nội cô, nên cô mới đi theo tôi. Cô nghĩ đó là tình yêu, nhưng thật ra không phải. Thì ra anh lo lắng chuyện này. Cô còn nhỏ, cô không biết tình yêu là gì. Tình yêu là trách nhiệm, là lời hứa, là một đời một kiếp chỉ một đôi. Em còn nhỏ. Vậy anh có muốn sờ thử không? Lại nữa rồi. Sao tôi lại thấy có gì đó sai sai nữa? Không sao, em hiểu rồi. Anh chỉ lo lắng em không thật lòng yêu anh, chỉ vì muốn thực hiện lời hứa mới ở bên anh. Em hiểu, em biết rồi. Cô hiểu cái gì? Cô biết cái gì chứ? Sao? Sao ta lại thấy có gì đó không ổn? Em hiểu rồi. Chỉ cần để anh cảm nhận được em thật lòng yêu anh, không phải chỉ là thực hiện lời hứa mới ở bên anh sẽ đối xử với em giống như đối với tỷ tỷ Sở Ly Ca vậy. Yên tâm, em sẽ cố gắng. Em sẽ cố gắng hết sức để anh cảm nhận được tình yêu chân thật của em. Sao lại quay về rồi? Đầu óc cô đang nghĩ gì vậy? Không sao đâu. Em nhất định sẽ khiến anh cam tâm tình nguyện lấy em. Nghiêm thiếu, quả nhiên lợi hại. Gậy này đánh thật xuất sắc. Vẫn là sân gôn hoàng gia đánh sướng nhất. Những nơi khác đều không có cảm giác này. Nghe nói lần này hội đấu giá Chí Tôn sẽ được tổ chức ở đây. Đúng vậy, đây là lời hứa của Diêu gia, gia tộc đứng đầu Trung Châu. Thiết bị và sân bãi ở đây đều là tốt nhất thế giới. Nguyện vọng lớn nhất đời tôi là hy vọng Nghiêm gia có thể nằm trong tầm kiểm soát của tôi, đạt được 1/10 thực lực của Diêu gia. Mục tiêu này thật sự quá lớn, không biết cả đời này có thể đạt được hay không. Nghiêm thiếu thật là chí hướng cao xa. Diêu gia là danh môn vọng tộc, nào phải những tiểu gia tộc như chúng ta có thể so sánh được. Người ta hắt hơi một cái cũng đủ thổi bay chúng ta. Nhưng Nghiêm thiếu thông minh hơn người. Người và ta liên thủ, trong khoảng thời gian còn sống, có thể đạt được 1/10 của Diêu gia. Ta nghĩ vẫn có thể hoàn thành. Người nói đúng. Người và ta liên thủ, ở Trung Châu chúng ta sẽ không có đối thủ. Chỉ cần một hơi nuốt chửng Sở gia, chúng ta sẽ càng lên một tầng cao mới. Việc hội đấu giá Chí Tôn chuẩn bị đến đâu rồi? Việc này không thể xảy ra sai sót được. Điều này liên quan đến danh dự của hai chúng ta. Làm sao Nghiêm hạo ta làm việc, người còn không yên tâm sao? Ta đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Sẽ không có mấy gia tộc đến tham gia đâu. Đến lúc đó, Sở thị chúng ta sẽ dễ dàng chiếm lấy. Không ai dám đến tham gia. Tốt quá rồi. Nhưng mà trong lòng ta sao cứ thấy lạ lạ. Lạ lạ chỗ nào? Hôm đó ở Sở gia, tên phế vật ở dưới đó đối mặt với hai đại gia tộc chúng ta, vậy mà lại suy nghĩ lâu như vậy.
Ngươi nói, có khi nào thì ra ngươi lo lắng tên phế vật ở dưới đó có phải còn chiêu trò gì không? Hay là hắn đang giả heo ăn thịt hổ? Nhưng mà hắn ta biểu hiện quá bình tĩnh, không giống như đang giả vờ. Không giả vờ thì hắn ta có thể làm gì được? Thái Sơn áp đỉnh, hắn ta trốn không thoát, chạy không khỏi. Ngoài chờ lên thớt ra hắn còn có thể làm gì? Nghiêm thiếu nói đúng lắm, có lẽ là ta suy nghĩ nhiều rồi. Tên phế vật ở dưới đó rõ ràng có vài mối quan hệ, cũng không phải đối thủ của Nghiêm thiếu. Đánh hai gậy, thư giãn một chút. Kế hoạch thu mua sở thị của chúng ta nhất định sẽ thuận buồm xuôi gió. Bóng đẹp. Được, đến lúc đó để Sở Ly ca mở sân banh cho chúng ta. Tốt. Trương Hách, Nghiêm Hạo này thật là chút đường sống cũng không chừa cho chúng ta. Buổi đấu giá Chí Tôn, chúng ta ngay cả cửa cũng không vào được. Nhất định phải có thiệp mời mới được vào. Vũ Nhi, cái tên bạn trai của con với Trương Hách chẳng phải là bạn bè sao? Bảo hắn nghĩ cách không được hả? Mẹ đừng nói nữa. Lần trước ở hộp đêm chúng ta cãi nhau, đến nay vẫn chưa nói chuyện. Hai đứa các con nói thử xem. Mẹ sinh ra hai đứa con gái các con có tác dụng gì chứ? Vậy bây giờ làm sao? Ngạo Thiên nói hắn có thể kiếm được thiệp mời. Sao hắn vẫn chưa đến? Thời gian không kịp rồi. Buổi đấu giá ta nhất định phải vào. Đi thôi. Quý cô, đây là sân gôn hoàng gia. Không có thiệp mời thì không được vào. Tôi là tổng giám đốc của Sở Thị tập đoàn. Buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi. Công ty của tôi sắp bị đấu giá. Tại sao tôi không được vào? Không có thiệp mời chính là không được vào. Chuyện đó, thiệp mời của chúng tôi quên mang theo rồi. Thế này đi, tôi sẽ sắp xếp người lát nữa đưa đến cho anh. Không được chính là không được. Đây là ai thế? Sao lại bị chặn ở ngoài vậy? Trương Hách, ngươi và Nghiêm Hạo thật hèn hạ. Vậy mà không cho ta vào buổi đấu giá. Ta chính là hèn hạ. Nhưng mà ngươi có thể làm gì ta? Sao nào? Bây giờ ngươi chính là không vào được. Ngay cả tâm huyết cả đời của cha ngươi gây dựng nên công ty cũng không biết là bị đấu giá kiểu gì, cũng không biết là bị ai mua đi nữa. Ngươi vô sỉ. Cô có thể nói ra một tính từ mới không? Tai tôi sắp trai rồi. Chuyện đó, Trương thiếu gia, anh xem chúng ta đây chẳng phải là nước lớn tràn vào miếu Long Vương, người một nhà không nhận ra nhau sao? Hay là anh giơ cao đánh khẽ, cho chúng tôi vào đi. Đúng vậy, dựa vào mối quan hệ nhiều năm của anh và chị tôi. Trương Hách, ngươi đừng đắc ý. Ta lời nói nhiều với ngươi. Đợi buổi đấu giá kết thúc, ta sẽ thông báo cho các ngươi Sở Thị tập đoàn là bị ai mua. Đến lúc đó, nếu cô bằng lòng mở sân banh cho ta và Nghiêm thiếu, tâm trạng ta tốt lên, thì có thể nói giúp cô vài lời hay. Cảm ơn lòng tốt của anh. Tốt. Bảo An, người phụ nữ này không có thiệp mời. Cô ta căn bản không xứng đáng ở đây. Đuổi cô ta đi cho tôi. Ngạo Thiên, anh đến rồi. Đồ con rể vô dụng, hôm nay sao ăn mặc chỉnh tề thế? Không vào được hả? Không có thiệp mời. Bảo an không cho chúng tôi vào. Lại là cậu. Là tôi thì sao? Còn muốn đánh tôi sao? Có bản lĩnh thì vào đây. Vào thì vào. Bảo an chặn hắn lại. Anh ta không có thiệp mời. Thưa ngài, ở đây không có thiệp mời, không được vào. Nếu anh không có, mời anh rời khỏi đây. Chị ơi, chị đừng để anh ta ở đây làm mất mặt nữa. Ngạo Thiên, yên tâm,
Mời khách vào. Không phải chứ, sao anh lại cho anh ta vào? Tôi có thiệp mời. Dĩ nhiên có thể vào. Vừa rồi cậu nói tôi có bản lĩnh thì vào đây. Bây giờ tôi đang đứng trước mặt cậu, thế nào? Coi như anh ngon. Không ngờ lại thật sự kiếm được thiệp mời. Ngạo Thiên, không ngờ anh thật sự kiếm được thiệp mời. Em còn tưởng. Vợ yêu, em yên tâm. Từ nay về sau anh sẽ không để em thất vọng nữa. Em tin anh. Từ nay về sau em sẽ không bao giờ nghi ngờ anh nữa. Cậu thật sự tưởng mình ghê gớm lắm sao? Nhặt được ở xó xỉnh nào vậy? Đúng đó. Con tưởng của mình thật hả? Thật không biết xấu hổ. Mẹ, Vũ Nhi, sao có thể nói Ngạo Thiên như vậy? Vợ yêu, không cần nói nhiều. Chúng ta vào thôi. Nhanh lên. Trời ơi. Cái gì vậy? Mức vốn của Bắc Thành là bạch ngân cấp thấp. Mẹ con cũng không biết. Bây giờ đang làm gì nữa? Xác minh vốn. Đây là bước đầu tiên của buổi đấu giá, ngăn chặn có người báo giá lung tung. Những hạng này được phân chia như thế nào? Hạng vốn được xếp từ cao xuống thấp, lần lượt là vinh diệu, kim cương, hoàng kim, bạch ngân. Anh biết những điều này từ đâu vậy, Ngạo Thiên? Anh ta có thể biết từ đâu chứ? Chắc là ở cái gì đó tạp chí hạng 3. Xem được thôi. Ra đây khoe khoang. Anh bạn trẻ, cậu cũng giành đấy chứ? Không ngờ tài sản hạng thấp nhất này cũng phải đạt 50 triệu trở lên. Ôi trời ơi. Vậy cao nhất là bao nhiêu? Không nhiều, chỉ 100 triệu thôi. Sở Ly ca, thật sự đã xem thường cô rồi. Không ngờ cô lại thật sự có thể kiếm được 4 thư mời. Là chồng ta giỏi giang. Vậy sao? Vậy các ngươi giỏi giang như vậy, sao không đi kiểm tra tài sản đi? Là không dám, hay là căn bản không có nhiều tiền như vậy? Ai nói ta không dám? Trời ơi, kia chẳng phải là tấm thẻ đen chí tôn độc nhất vô nhị trong truyền thuyết sao? Sao lại ở trong tay người đó? Chuyện này sao có thể như vậy? Chuyện không thể còn nhiều lắm. Chỉ là một tấm thẻ giả thôi. So tài với ta đi. Bản thiếu gia cho người biết thế nào gọi là đẳng cấp cao nhất Trung Châu. Hôm nay ta rất kích động, bởi vì buổi đấu giá lần này xuất hiện vị khách quý có tài sản dồi dào nhất từ trước đến nay. Tiêu Ngạo Thiên, nghe thấy không? Thật không biết bản thân mình là loại người gì, còn dám so với Nghiêm thiếu. Đúng vậy. Ngươi nói ngươi tự mình ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ thì thôi đi, còn làm cả nhà chúng ta mất mặt. Cái gì? Tài sản cao nhất? Chẳng lẽ là vạn năm khó gặp một lần? Chí tôn đỉnh cấp. Đúng vậy. Người có tài sản đạt đỉnh cao lần này chính là Tiêu Ngạo Thiên. Ngươi nghe cho kỹ đây. Tiêu Ngạo Thiên tiên sinh. Cái gì? Không thể nào. Tên phế vật này sao có thể có nhiều tiền như vậy? Nếu có, ngươi định làm gì? Chắc là ăn trộm của người ta chứ gì. Bớt đắc ý đi, hai vị. Buổi đấu giá hôm nay sẽ để lại cho hai vị một kỷ niệm sâu sắc. Hãy tận hưởng đi. Ở Trung Châu, so thực lực, Nghiêm Hạo ta chưa từng sợ ai. Lười nói nhảm với hắn. Đi thôi. Thưa quý ông, quý bà, buổi đấu giá chí tôn chính thức bắt đầu. Xin mời vật phẩm đấu giá đầu tiên của chúng ta. Một pho tượng Quan Âm thời Minh. Bảo vật này cách đây 100 năm được khai quật tại Thâm Khanh Đại Lục, từng là đồ tùy táng của vị vương gia thời Minh. Trước đây được một đại gia ở hải ngoại sưu tầm. Sau 100 năm lại một lần nữa xuất hiện tại Long Quốc chúng ta. Giá khởi điểm 20 triệu. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền. Mọi người có thể bắt đầu trả giá.
Thứ đồ 20 triệu còn con, cũng dám mang ra đấu giá tại buổi đấu giá Chí Tôn. Này tên ở rể, vật phẩm này có lẽ là thứ duy nhất ngươi mua được đấy. Không trả giá sao? Gấp cái gì? Đợi ngươi trả giá xong ta sẽ trả. Không có tiền thì nói là không có tiền, giả vờ cái gì chứ? Nghiêm thiếu, hay là ngài bỏ 20 triệu tệ mà hốt nó đi, để cái thằng mặt dày mày dạn đó thấy được thực lực của ngài. Ngươi nói cũng đúng, khoác lác thì ai mà chẳng làm được. Thật sự đến lúc ra giá thì lại chới với. 20 triệu. Ta ra 30 triệu. 30 triệu. Hiện tại Nghiêm thiếu ra 30 triệu. Vị tiên sinh này, ngươi có muốn ra giá không? Ra cái rắm. Đồ ở rể thối tha. Trong túi có nổi một hào nào không? Ta nói người đó chẳng phải rất ngầu lòi sao? Ra giá đi. 30 triệu lẻ 1 tệ. Phế vật, ngươi đừng tưởng thật là mình có 30 triệu đấy nhé. Đúng vậy Tiêu Ngạo Thiên. Yên tâm, anh có. Đồ ở rể hôi hám, ngươi có nhầm lẫn gì không vậy? Là ra giá 30 triệu, không phải 3 tệ. Đương nhiên là biết. Ta hô chính là 30 triệu lẻ 1 tệ. Thằng nhãi danh, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Ở Chí Tôn đấu giá hội mà hô giá lung tung, lấy không ra tiền thì sẽ bỏ mạng không có chỗ chôn đấy. Phí lời, ta đương nhiên biết. Ta hô chính là 30 triệu lẻ 1 tệ. Hơn ngươi đúng 1 tệ. Đậu phộng, thằng nhãi này thật khốn nạn. Được lắm, ngươi thật dám hô. Đừng có vì sĩ diện mà cố gồng. Đừng để đến lúc chọc giận ông chủ đứng sau Chí Tôn đấu giá hội. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Đây chính là sản nghiệp của Diêu gia đệ nhất gia tộc toàn quốc. Ngươi sẽ lên đường rất thảm đấy. Bao gồm cả vợ ngươi Sở Ly Ca cũng sẽ vì ngươi mà rơi lệ. Ngươi nói sai rồi. Ta đây thật sự không phải vì sĩ diện. Ta là vì muốn đập mặt ngươi. Vừa rồi là ai bảo ta khai báo thân phận? Ta giờ khai báo rồi đây. Rồi lại còn ở đây lại nhảy cái gì thế? Nghiêm thiếu, thằng nhãi này sẽ không thật sự có nhiều tiền như vậy chứ? Thay một bộ đồ là biến thành có tiền rồi sao? Hắn mà thật sự có tiền thì sẽ làm ở rể sao? Nói cũng phải. Vậy hắn chắc chắn là hô giá lung tung. Lát nữa xem hắn lên đường như thế nào. Đúng, xem hắn lát nữa lên đường như thế nào. Vị tiên sinh này, ngài xác định ra giá là 30 triệu lẻ 1 tệ. Không được sao? Được. Tăng giá không giới hạn số tiền. Vậy ta ra 30 triệu lẻ 1 tệ. Hay, gan thật. Ngươi thật gan dạ. Dám ở Chí Tôn đấu giá hội mà hô giá lung tung. Được. Coi như ngươi thật sự có vài đồng. Trước mặt nhà ta, ngươi lại là cái thá gì? Ta ra 35 triệu. 35 triệu lẻ 1 tệ. Ngươi đừng kêu nữa. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Đồ vô dụng. Ta nói cho ngươi biết, ngươi đi chỗ khác đi, đừng làm ảnh hưởng đến chúng ta. Tên phế vật này thật là coi trọng hắn rồi. 40 triệu. 40 triệu lẻ 1 tệ. 40 triệu lẻ 1 tệ. Nghiêm tiên sinh, ngài còn trả giá không? Sao? Khinh bổn thiếu gia không trả nổi sao? 50 triệu. 50 triệu lẻ 1 tệ. 60 triệu. Nghiêm thiếu, 60 triệu nhiều quá rồi. Tượng Quan Âm này tuy không tệ, nhưng chỉ đáng giá 40 triệu. 60 triệu, không đáng đâu. Không đáng. Vậy ta phải trơ mắt ra nhìn tên ở rể này vả mặt ta sao? Ta đường Nghiêm gia đại công tử thể diện ở đâu? Ta trực tiếp trả 100 triệu. Nghiêm công tử trả giá 100 triệu. Tiêu tiên sinh, ngài còn trả giá không? Nghiêm công tử, người vì muốn áp chế ta bỏ ra 100 triệu mua một tượng Quan Âm chỉ đáng giá 40 triệu. Thật là hào phóng. Bổn công tử chính là muốn nói cho người biết, tên ở rể này vĩnh viễn không thể nào áp chế bổn công tử được. Thật sao? Ngươi mà giỏi như vậy thì giơ lên xem.
Vậy thì như ngươi mong muốn, xem ta làm thế nào áp chế ngươi. 101 tệ. Ngươi, tên ở rể này thật là to gan lớn mật. Tiêu tiên sinh thật là trẻ tuổi tài cao, dầu nước đấu đổ vách. Nghiêm tiên sinh, ngài còn trả giá không? Trả giá? Ta trả cái rắm. Tượng Quan Âm này nhường cho hắn. Vừa rồi là ai nói ta vĩnh viễn không thể áp chế hắn? Bây giờ thì sao? Viên quản lý đấu giá, ta yêu cầu kiểm tra tài sản khác của tên nhãi này. Tên nhãi này làm sao có thể bỏ ra 101 tệ? Vừa rồi cái thẻ của hắn cũng là giả. Chỉ bằng tên nhãi này, không thể để tên nhãi này ở đây làm loạn. Đúng, kiểm tra thẻ của hắn. Nếu hắn không đưa ra được 101 tệ, đánh gãy chân của hắn ngay tại chỗ. Tiêu tiên sinh, hiện tại Trương thiếu và Nghiêm thiếu đang chất vấn ngươi. Có thể kiểm tra một chút không? Tài sản khác của ngươi. Không. Hắn lần đầu tiên đến buổi đấu giá, không hiểu quy tắc. Hắn không có nhiều tiền như vậy. Không cần kiểm tra, chúng ta đi. Vợ, anh có tiền, anh thật sự có tiền. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Có phải đầu óc bị cháy rồi không? Ngươi lấy đâu ra 101 tệ? Trời ơi, đây là tạo nghiệt gì vậy? Vợ, chuyện này sau này anh sẽ tìm cơ hội giải thích cho em. Người đấu giá, ngươi nghe thấy vợ hắn ta nói rồi chứ? Tên này chính là kẻ hét giá loạn xạ. Nếu để loại người này đi ra ngoài, các ngươi Chí Tôn đấu giá hội còn mặt mũi nào nữa? 101 tệ này ta thay hắn trả. Chúng ta bây giờ đi. Tại Chí Tôn đấu giá hội, mày đặt ra bao như vậy rồi phủi mông bỏ đi là xong sao? Muốn kiểm tra tài sản phải không? Đây, tấm thẻ này nếu như quẹt không ra 101 tệ, ta sẽ quỳ xuống ngay tại chỗ cho ngươi. Ngươi xem tên ở rể này, nằm mơ giữa ban ngày, mê sảng rồi. Thật là không thấy quan tài không đổ lệ. Tiêu tiên sinh, tài chính của ngài không có vấn đề. Ngài xác thực trả được 101 tệ. Cái gì? Chuyện này, chuyện này, các ngươi có lầm không? Một tên ở rể như hắn, làm sao có thể lấy ra được 101 tệ? Hai vị công tử, Chí Tôn đấu giá hội chúng tôi tuyệt đối sẽ không sai sót. Tượng Quan Âm do Tiêu tiên sinh trả giá 101 tệ. Còn gì để nói nữa không? Nào, để ta xem. Bây giờ trong miệng cẩu của hai người các ngươi còn có thể nhả ra ngà voi gì nữa? Tên vô dụng, trong thẻ ngươi thật sự có nhiều tiền vậy sao? Trời ơi, đúng là người không thể nhìn bề ngoài mà. Thật không dám tin vào mắt mình. Sao có thể như vậy được? Điều này hoàn toàn vô lý. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, vòng ngọc đế vương lục niên hiệu Càn Long mà Hoàng Thái Hậu từng đeo. Giá khởi điểm 100 triệu. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền. Mọi người có thể ra giá 110 triệu. 110 triệu lẻ một tệ. Tên ở rể hôi hám nhà ngươi, ngươi ra giá thì ra giá, mỗi lần đều ra 1 tệ bé tí như vậy. Ngươi có lầm không vậy? Ta thích ra bao nhiêu thì ra bấy nhiêu. Liên quan gì đến ngươi? Ngươi nếu không phục, có thể tiếp tục tăng giá. 200 triệu, 200 triệu lẻ một tệ. 300 triệu, 300 triệu lẻ một tệ. Tên ở rể hôi hám, ngươi nhất quyết muốn đối đầu với bản thiếu gia, phải không? Ngươi mới nhận ra sao? Được, bản thiếu gia không ra giá nữa. Ngươi nói xem, đại thiếu gia Nghiêm Hạo ngươi, của đệ nhất gia tộc Trung Châu, bị ta cưỡi lên đầu 2 lần rồi. Nghiêm thiếu, tên nhóc này quá kiêu ngạo. Ra giá đè bẹp hắn ta đi. Chiếc vòng này nhiều nhất chỉ đáng giá 200 triệu. Ta bây giờ đã ra đến 300 triệu rồi. Ta mà ra giá tiếp, nhỡ hắn ta không cần, ta chẳng phải thành kẻ ngốc sao? Chuyện này nói cũng phải. Nhưng mà chẳng lẽ chúng ta cứ ngồi nhìn hắn ta cưỡi lên đầu chúng ta sao? Những vật phẩm đấu giá phía trước cần hay không cũng chẳng sao, nhưng tập đoàn Sở Thị cuối cùng ta nhất định phải có được. Tiêu tiên sinh, 300 triệu lẻ một lần 1, 300 triệu lẻ một lần 2, 300 triệu lẻ một lần 3. Mẹ, chiếc vòng này tặng cho mẹ. Tôi chỉ sợ đến lúc đó anh không trả nổi số tiền này, liên lụy đến mấy người chúng tôi. Đúng vậy. Tiêu Ngạo Thiên, em muốn xem anh làm sao kết thúc chuyện này. Vợ, em đợi lát nữa sẽ biết nguyên nhân. Tiếp theo là tiết mục quan trọng nhất của buổi đấu giá Chí Tôn lần này.
Đấu giá quyền sở hữu, tập đoàn Sở Thị. Giá khởi điểm 2 tỷ. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền. Mọi người có thể bắt đầu trả giá. 2 tỷ. 2 tỷ lẻ 1. Thằng ở rể hôi hám nhà mày, mày lại kiếm chuyện nữa hả? Đúng vậy. Tao lại kiếm chuyện nữa đấy, thì sao? Sớm muộn gì tao cũng xé nát cái mồm của mày. Đừng có ba hoa ở đó nữa. Có tiền thì trả giá đi. Không có tiền thì cút xéo cho tao. Mày. 3 tỷ. 3 tỷ lẻ 1. Được. 5 tỷ. 5 tỷ lẻ 1. 10 tỷ. 10 tỷ lẻ 1. Trời ơi, đồ vô dụng nhà cậu, đừng có ở đây làm loạn nữa. Chị ơi, chị mau quản hắn ta đi. Thằng ở rể hôi hám kia, mày muốn sống mái với tao phải không? Đúng, mày chẳng phải muốn bắt nạt vợ chồng tao sao? Hôm nay, tao sẽ cho mày nhớ mãi khoảnh khắc này. Cho mày nhớ, thằng con rể hèn mọn này đã đạp tụi bay xuống đất như thế nào. Mày gan đấy. 10 tỷ này là giới hạn của tôi rồi. Mau ra tay đi. Tôi có thể giúp anh trả 8 tỷ. Tốt. Vậy thì 18 tỷ. 18 tỷ nhiều quá. Ngạo Thiên, đừng tăng giá nữa. Thằng ở rể hôi hám. Hóa ra, mày chỉ có thể bỏ ra vài tỷ tiền lẻ để giữ cái gọi là thể diện thôi. Vừa lên đến 18 tỷ là mày lộ nguyên hình rồi. Tôi đã biết từ lâu. Thằng nhãi này chính là đồ rác rưởi bốc phét. Tiêu tiên sinh, lần này ngài còn trả giá không? Nó còn trả giá cái nỗi gì? Nó chỉ là một con vật được vợ bảo vệ thôi. Vợ. Trước đây đều là em ra ngoài kiếm tiền nuôi gia đình. Nhưng bây giờ thì khác rồi. Anh có thể bảo vệ em cả đời. 20 tỷ. Cái gì vậy? Vũ Nhi, con mau véo mẹ xem nào. Mẹ có nghe nhầm không vậy? Mẹ không nghe nhầm đâu. Con cũng nghe thấy rồi. Thằng ở rể hôi hám nhà mày lại dám trả 20 tỷ. Đúng vậy, tao ra giá 20 tỷ đấy. Nếu mày có ý kiến gì, có thể trả giá mà. Đồ con rể hèn hạ. Mày chắc chắn thật sự bỏ ra 20 tỷ. Tao chắc chắn. Nghiêm Hạo, ngươi đường đường là đại công tử của thế gia Trung Châu, chẳng lẽ ngay cả 20 tỷ cỏ rách cũng không lấy ra được? Ta sao có thể không lấy ra được? Đây là chí tôn đấu giá hội. Lấy ra được thì ngươi ra giá, không lấy ra được thì cút xéo. Trương Hách, ngươi còn tiền không? Ủng hộ bổn thiếu gia thêm chút nữa. Giành lấy Sở Thị đối với ngươi và ta đều là chuyện quan trọng hàng đầu. Nghiêm thiếu, 8 tỷ đã là cực hạn của ta rồi. 2 tỷ này ta thật sự không lấy ra được. Vậy phải làm sao? Cứ trơ mắt nhìn tên tiểu tử này đạp lên đầu chúng ta sao? Nghiêm Hạo, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Vừa rồi là chính ngươi nói ta vĩnh viễn sẽ không đạp lên đầu ngươi. Nhưng đã một rồi lại 2 lần, sẽ không có lần 3 lần 4 nữa chứ? Được lắm tiểu tử, ta nhớ kỹ ngươi rồi. Sớm muộn gì cũng có một ngày ta sẽ khiến ngươi hối hận vì xuất hiện trên cõi đời này. Đường đường là công tử Nghiêm gia, ta còn tưởng là nhân vật nào đó. Không ngờ chửi người ta cũng giống mấy tên du quân đầu đường xó chợ. Đi. Không tiễn. Nghiêm thiếu, chúng ta thật sự cứ thế mà đi sao? Hắn tát vào mặt hai chúng ta, kêu bốp bốp. Cơn tức này ta thật sự nuốt không trôi. Nuốt không trôi thì làm được gì? Không ngờ hai công tử Trung Châu chúng ta lại bị bức đến nông nỗi này. Lần này hai chúng ta sẽ trở thành trò cười của giới thượng lưu của Trung Châu rồi. Bị một tên ở rể như hắn ức hiếp đến mức này. Không sao, cứ để hắn đắc ý trước. Đợi đến lúc người của chí tôn đấu giá hội rút đi, ta nhất định sẽ cho hắn biết tay. Chúc mừng Tiêu tiên sinh, quyền sở hữu Sở Thị tập đoàn thuộc về ngài. Vâng, Sở Thị tập đoàn anh đã giành lại cho em rồi.
Không phải chứ con gái, con phải nghe mẹ. Nó làm gì có nhiều tiền như vậy. Đúng đó chị. Chị đừng để bị hắn lừa đấy. Thôi được rồi, mọi người về trước đi. Con có chuyện muốn nói với Tiêu Ngạo Thiên. Con đó. Chuyện này, mẹ, tóm lại con phải cẩn thận một chút. Đến bây giờ rồi anh vẫn còn lừa tôi. Vợ, anh lừa em gì chứ? Tôi vốn đã có chút thay đổi cách nhìn về anh. Tôi cảm thấy dù anh chỉ ở nhà quán xuyến việc nhà cũng là hạnh phúc rồi. Tôi không nên ép anh, nhưng anh không nên vì muốn lấy lòng tôi mà đi lừa gạt người khác. Cái gì vậy? Chuyện này, kết hôn 3 năm, cho dù là một hòn đá cũng sẽ bị sưởi ấm bởi tình yêu chân thành của anh. Tôi yêu anh. Tôi yêu sự vững vàng của anh, chân thành, lương thiện. Nhưng anh không nên vì muốn lấy lòng mà đi lừa gạt người khác, mà cố tỏ ra mình giàu có. Vợ, anh hiểu rồi. Em nghĩ anh không có tiền là để làm mất mặt bọn họ, cho nên anh mới nói anh có tiền. Nhưng buổi đấu giá này đều đã kiểm tra tài sản của anh rồi. Đây là sự thật, anh có tiền. Anh còn nói, thật ra anh chỉ mua chuộc người đấu giá, bởi vì tất cả những điều này anh đều có thể dàn xếp được. Anh không có tiền, anh chỉ giả vờ có tiền. Vợ ơi, anh... Chồng, sao tỷ tỷ vẫn cố chấp vậy? Vẫn nghĩ anh đang lừa tỷ ấy. Ngạo Thiên, cô ta là ai? Sao lại gọi anh là chồng? Cô ấy là... Đừng gọi tôi là chồng nữa, vợ tôi đang ở đây. Chồng ơi, có gì đâu. Diêu Thanh Hoan này, dám yêu dám hận. Ngạo Thiên, anh phải cho tôi một lời giải thích. Để tôi thử xem. Chồng, anh không cần giải thích nữa. Để em nói, tỷ tỷ kết hôn với Ngạo Thiên ca ca 3 năm rồi. Không lẽ ngay cả một chút lai lịch của anh ấy cũng không biết sao? Tôi đương nhiên biết. Hắn là vị hôn phu do ông nội tôi chỉ định, chồng của tôi. Đáng tiếc, tỷ nói anh ấy chỉ biết giặt giũ, lau dọn, luôn căm hận anh ấy không nên thân. Nhưng tỷ không biết thực lực của Ngạo Thiên ca ca mạnh đến mức nào. Hắn có thực lực gì? Anh ấy là môn chủ thánh y quốc thủ, thần y mạnh nhất Long Quốc. Anh ấy có quỷ môn thập tam châm, có thể cải tử hoàn sinh. Hắn là thần y. Cô rốt cuộc là ai? Tôi. Các người không biết tôi cũng là chuyện bình thường. Dù sao thì nhà họ Sở các người ở Trung Châu cũng không tính là gia tộc lớn gì. Tôi là Diêu Thanh Hoan. Diêu Thanh Hoan. Ngạo Thiên, cô ta cũng là diễn viên chàng thuê đến sao? Vợ, anh thật sự không quen diễn viên nào. Ngạo Thiên ca ca, anh vẫn luôn yêu cô ta như vậy. Cả khi em không cần danh phận anh cũng không cần em. Tỷ thật sự quá không biết điều. Sao ta lại không biết điều? Chồng của ta còn không rõ sao? Ngạo Thiên ca ca, về nhà với muội. Không thể về nhà với cô. Không được, về nhà với muội. Về nhà. Nghe tôi giải thích. Các người vậy mà còn muốn về nhà? Đồ ở rể hèn hạ. Thì ra là thuê diễn viên đến diễn trò. Ta nói sao lại ngông cuồng như vậy? Vậy mà dám trả giá hơn chục tỷ. Thì ra tất cả đều là giả. Không phải ta nói chứ. Tên ở rể này số hưởng thật đấy. Lại được 2 mỹ nữ tranh giành tình cảm như vậy. Tên ở rể hèn hạ này chẳng qua chỉ có cái mặt đẹp mã thôi. Chốc nữa đánh cho hắn đến mẹ ruột cũng không nhận ra. Trương Thiếu nói đúng. Còn không mau lên đánh gãy chân tên phế vật này. Giữa ban ngày ban mặt các ngươi còn muốn một tay che trời sao? Ngươi nói đúng. Ở Trung Châu này ta chính là trời, ta chính là phép tắc. Lên cho ta, dạy dỗ cho tên ở rể này cách làm người. Tên ở rể hèn hạ, hôm nay dù ngươi thế nào cũng phải bỏ mạng. Ngạo Thiên, hai người đi trước đi, ta sẽ cản bọn chúng lại. Sở Ly ca, nàng vẫn nên tránh sang một bên đi. Lúc đó đấm đá không có mắt, lỡ đánh nàng trọng thương thì làm sao? Đúng vậy, làm bị thương người vợ nhỏ nhắn xinh xắn của ngươi
Ta và Nghiêm thiếu có chút đau lòng. Cho dù có đánh ta mất mạng, ta cũng sẽ không để các ngươi làm hại Ngạo Thiên. Vợ, trước đây đều là em bảo vệ anh, bây giờ đổi lại anh bảo vệ em. Bảo vệ? Ta muốn xem ngươi bảo vệ thế nào. Tiêu Ngạo Thiên, bây giờ ngươi quỳ xuống, ôm chân ta, mà cầu xin ta tha thứ. Biết đâu ta vui lên, còn có thể tha cho ngươi một mạng. Nghe thấy chưa, Nghiêm thiếu đại nhân đại lượng, còn không mau quỳ xuống. Các ngươi chính là tự cho mình là cao quý, xem thường kẻ địch, nên các ngươi vĩnh viễn không biết đối diện các ngươi đang đứng là người như thế nào. Sắp lên đường đến nơi rồi còn giả vờ, còn đứng ngây ra đó làm gì? Lên cho ta. Đây là cái gì? Ngươi biết yêu pháp? Yêu pháp? Ngươi lại biết yêu pháp? Yêu pháp gì? Nói với đám công tử bột các ngươi cũng không hiểu. Đây là quỷ môn thập tam châm của ta. Đi mau. Sao không động đậy được rồi? Yêu pháp này lợi hại thật. Ta đã nói rồi, đây gọi là quỷ môn thập tam châm của ta, không phải yêu pháp. Được rồi, Tiêu tiên sinh, tôi biết rồi. Tôi biết sai rồi, xin lỗi. Xin lỗi là xong chuyện sao? Ngươi có tin ta có thể biến các ngươi thành người thực vật, để các ngươi cả đời đều giữ nguyên tư thế này không? Tôi tin. Xin ngài đừng biến tôi thành người thực vật. Tiêu tiên sinh, là tôi có mắt không thấy Thái Sơn, không biết Tiêu thần y lợi hại như vậy. Tiêu thần y, ngài tha cho tôi đi, xin ngài. Tôi không muốn cả đời như vậy. Đừng cầu xin ta, hãy cầu xin vợ ta. Ly ca, xin nàng, tôi biết sai rồi. Nàng nói với Tiêu tiên sinh vài lời giúp tôi, xin nàng tha cho tôi. Đúng vậy Sở tiểu thư, chúng tôi thực sự biết lỗi rồi. Tôi bồi thường 1 tỷ. Nghe thấy chưa? Vợ tôi không đồng ý. Thêm chút nữa đi. Tôi bồi thường 10 tỷ. Tôi bồi thường 5 tỷ. Chỉ từng này tiền không đủ cho ta mua quần áo cho Ngạo Thiên ca ca. Người bồi thường thêm đi. Nhưng mà tôi thật sự không còn tiền nữa rồi. Tôi cũng không thể đem Nghiêm thị tập đoàn bán đi chứ. Vậy lúc ngươi muốn bán tập đoàn của vợ ta, sao ngươi không nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay? Được rồi. Tôi bồi thường 20 tỷ. Bồi thường 20 tỷ. Tôi bồi thường. Tôi không có nhiều tiền như vậy. Tôi bồi thường 10 tỷ. Vậy mới được chứ? Được. Nếu vợ tôi đã hài lòng rồi, tôi có thể thả các ngươi. Nhưng nếu còn để tôi thấy các ngươi nữa, tôi không dám chắc sẽ xảy ra chuyện gì đâu. Vâng. Được. Sau này tôi gặp Tiêu tiên sinh, tôi sẽ lăn đi xa nhất có thể. Cút. Xong rồi. Chọc giận Tiêu thần y rồi. Toàn bộ gia sản của ta đều bị bồi thường hết rồi. Đều tại ngươi. Nếu không phải vì ngươi, lão tử cũng không đến mức khuynh gia bại sản. Chuyện này có thể trách ta sao? Là ngươi muốn thôn tính Sở thị tập đoàn, chính là tại ngươi, đều là vì ngươi. Cút sang một bên. Được lắm. Bây giờ ngay cả bổn đại thiếu cũng không để vào mắt nữa phải không? Mọi người đều phá sản rồi. Ngươi khá hơn ta được bao nhiêu? Còn tưởng ngươi lợi hại lắm. Kết quả chẳng phải cũng bị Tiêu thần y đùa giỡn như chó sao? Khiến lão tử cùng ngươi chịu chung số phận. Lão tử còn muốn đánh ngươi nữa kìa. Lão tử sớm đã nhìn ngươi không vừa mắt rồi. Ngươi dám đánh ta? Ngạo Thiên, kim châm thuật của anh thật sự lợi hại như vậy sao? Tỷ, lần này tỷ rốt cuộc đã biết thực lực của Ngạo Thiên ca ca rốt cuộc mạnh đến mức nào rồi chứ? Đừng gọi ta là tỷ, ta không phải tỷ của ngươi. Tỷ, rộng lượng một chút đi. Ta lại không muốn tỷ ly hôn với Ngạo Thiên ca ca. Là ta cũng muốn gia nhập, tiến vào gia đình ba người các ngươi. Vậy thì tốt biết mấy. Câm miệng, ta không muốn nói chuyện với ngươi.
Ngạo Thiên, bây giờ em chỉ muốn nghe anh nói. Em và cô ta, anh chọn ai? Anh chắc chắn chọn em rồi, vợ. Dù sao ta cũng chọn Ngạo Thiên ca ca. Ngươi. Được rồi, Thanh Hoan. Chuyện của cô chúng ta nói sau. Chúng ta về nhà trước đã, đi. Ngạo Thiên ca ca ở đâu ta ở đó. Ly ca thế nào rồi? Sở thị của chúng ta rốt cuộc bán cho ai rồi? Mẹ Sở thị, con. Cậu đừng gọi tôi là mẹ nữa, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi. Đồ vô dụng. Nhà mình gặp chuyện lớn như vậy, cậu nói xem cậu có giúp được gì không? Ngoài ăn bám ra, cậu còn làm được trò chống gì, mẹ? Khủng hoảng của Sở thị tập đoàn đã được giải quyết rồi. Công ty ba để lại cho con vẫn là của con, thật vậy sao? Vậy, bọn Nghiêm Hạo sao dễ dàng buông tha cho mình như thế? Không phải hắn ta, là chồng con giúp con giải quyết. Chồng con? Dĩ nhiên là Ngạo Thiên giúp con giải quyết rồi. Hắn một tên ăn bám, hắn có bản lĩnh gì chứ? Thật đó mẹ, tất cả đều là sự thật. Ngạo Thiên, anh ấy có quỷ môn thập tam châm, là thần y đệ nhất Long Quốc. Cái gì? Mẹ, là vậy đó. 3 năm nay là vì con đã hứa với sư phụ, sau khi người qua đời 3 năm, con không được sử dụng y thuật. Giờ 3 năm đã qua, con có thể khôi phục thân phận. Hơn nữa, Trương Hách và Nghiêm Hạo đã phải nhận hình phạt thích đáng. Bọn họ bồi thường cho chúng ta 30 tỷ. Bao nhiêu? 30 tỷ sao? Thật sao? Tiền đã được chuyển vào tài khoản công ty rồi. Tròn 30 tỷ. Giờ mẹ biết nói gì đây? Ngạo Thiên, trước đây là mẹ không tốt, đã hiểu lầm con. Mẹ đã đối xử tệ với con. Mẹ xin lỗi con. Mẹ người không sai. 3 năm nay, đúng là con hơi không chăm sóc tốt cho Ly ca. Nhưng mẹ yên tâm, từ hôm nay trở đi, con sẽ gánh vác trách nhiệm của một người đàn ông, chăm sóc tốt cho cô ấy, để cô ấy trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian. Tốt. Hai đứa sau này sống tốt nhé. Alo. Cái gì? Thanh Hoan gặp chuyện rồi.